Thì đây là hũ câu quạt của anh chị nè cả nhà. Ớt nhìn rất là hấp dẫn luôn. Kế bên là tóp mỡ và tôm khô. Đây, đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phim Phú Travel. Thì ngày hôm nay Phú đang ở đường rất là gần khu vực mình sống, đó là quận Bình Thạnh. Địa chỉ là 196 Vạn Kiếp, quận Bình Thạnh nha cả nhà. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ ghé thăm lại một xe bánh tráng, cũng một thời gian cũng được rất là nhiều người biết đến. Lúc trước thì mình cũng có quay, nhưng mà bây giờ lúc trước thật ra lúc chia sẻ lúc trước mình cũng có sai sót một số thông tin, và hiện nay thì cái giờ giấc cũng như là cái giá cả ở đây cũng đã thay đổi rồi. Thì xe bánh tráng này người bán và người mua không hề nói với nhau một câu nào, mà chúng ta chỉ vào, chúng ta chỉ và chọn món, rồi món ra ăn tính tiền, vậy là xong. Thì nói chung là đây là một hoàn cảnh mà mình thấy rất là nể phục anh chị. Thì cả hai anh chị đều không thể nói và không thể nghe, cho nên mình muốn chia sẻ lại hoàn cảnh này để cho cả nhà ai có yêu thích những cái món ăn ở đây thì hãy đến ủng hộ cho anh chị. Mình thích nhất là cái bánh tráng nướng của chị ở đây nướng luôn rất là ngon. Và ngày hôm nay có thêm món mới, đó là cơm cháy kho quẹt nữa. Thôi bây giờ xin mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu menu nha. Hôm nay chúng ta sẽ kéo qua xe bánh tráng nướng của anh Sơn, chị Thủy. Đây là một địa điểm khá quen thuộc với nhiều người dạo gần đây bởi 3 điều không. Đó là đồ ăn ngon, không chê vào đâu được, nơi người bán không nghe bằng tai và không nói bằng lời, nơi có sự tương tác đáng yêu giữa người bán và người mua. Đơn giản chỉ là chỉ trỏ, mỉm cười trả tiền và gật gù thưởng thức món ăn. Xe của anh chị cũng dọn dẹn, chỉ có vài chiếc bàn, vài chiếc ghế, nhưng chiều nào tầm 5 giờ cũng nhộn nhịp những dòng khách ghé mua ủng hộ. Thực khách đến mua không phải vì tò mò qua cái bảng, chúng tôi không thể nói và nghe, vui lòng chỉ tay chọn món, mà vì đồ ăn của anh chị quá ngon. Bánh tráng nướng topping cực nhiều, gia vị nêm nếm hài hòa và màu sắc cực kỳ bắt mắt. Đặc biệt là món cơm cháy kho quẹt vàng giòn thơm nức mùi mỡ hành với giá chỉ 25-30 ngàn một phần. Rất nhiều người ăn ngay tại chỗ, giơ ngón tay cái về phía chị chủ và được đáp lại bằng cái vòng tay hai lời cảm ơn cùng nụ cười tươi rói. Cứ như vậy, giữa chốn lao xao những tiếng người xe ý ới, có một nơi chỉ cần giao dịch bằng ngón tay và nụ cười vẫn mang lại niềm vui nho nhỏ cho cả người bán hàng và thực khách. Chợt nhận ra Sài Gòn không bao giờ thiếu những bon chen chật vật, nhưng cũng có một Sài Gòn luôn tràn trề những khoảng lặng đầy tình cảm, bởi sự chân thành và tử tế thì không cần có thanh âm. Rồi thì hiện tại Phú đang đứng ở đây, nói chung là khách bắt đầu tới, nhưng mà chắc là mình sẽ ghi ra hết tất cả những cái tờ giấy để những cái câu hỏi để cho chị trả lời, để một lát họ không có làm phiền anh chị. Một lát khách đông là anh chị sẽ lo bán thôi, mà bấm điện thoại nhắn nhắn qua lại nữa thì rất là lâu, cho nên Phú soạn hết khoảng vài câu hỏi để anh chị có thể trả lời. Dạ, chị cứ ghi hết ra luôn. Dạ. Dạ. Lúc trước chị bán 3 giờ mà tại sao bây giờ lại bán 5? Dạ. Dạ, chị ghi đây nè. Dạ. Từ lúc dịch đến giờ chị bán ngọn. Dạ rồi. Rồi, em cảm ơn chị. Em sẽ anh ghi thêm một cái gì ra cả nhà ơi.
Dạ. Nha. Em này. À, Dạ. ở đâu? Ở đâu? Phòng trọ ở đâu? Ở Thủ Đức. Ở Thủ Đức đúng không chị? Ở bên đây. Gần đây thôi. Ở gần đây. Địa chỉ, cho địa chỉ. Ở Đồng Nai. Vợ ở Đồng Nai. Vợ ở Đồng Nai. Ok thì Phú đã đến sớm và mình có được cái thông tin để chia sẻ cả nhà để không tốn thời gian của anh chị. Thì bây giờ mình chia sẻ cái menu cho cả nhà nha. Vì anh chị không thể nói và cũng không thể nghe. Thì trước mắt thì bây giờ đây là cái menu có bánh tráng nướng và cơm cháy khô quạt. Lúc trước thì anh chị bán bánh tráng nướng thôi, về sau này bán cơm cháy khô quạt. Và cái giá thì nó cũng đã thay đổi, thì do sau dịch rồi trước dịch thì nhiều giật giá leo thang, thì mình thấy là hồi trước là bánh tráng truyền thống 12.000, bây giờ là 14.000 một cái, thập cẩm là 25.000. Chị có bán thêm bánh trứng cút nướng nữa đó, rất là nhiều mức giá 14, 15, 20, rẻ có giá cao cũng có. Đây là cơm cháy khô quạt không là 25, cơm cháy gà bông hình như chắc là chà bông gà cả nhà 30k 300.000. Rồi hiện nay thì giờ bán của anh chị là chỉ từ thứ Hai đến thứ Bảy. Cái giờ đã thay đổi là từ 5 giờ đến 23 giờ, là vì cái chỗ mới này của anh chị á, là người ta chỉ cho anh chị bán cho tới khoảng là đến 5 giờ mới cho bán thôi, Chủ nhật nghỉ. Đây là cái câu slogan của anh chị: hôm nay trời thật đẹp nhưng tôi không thể nói và nghe. Thì có nhiều người mình thấy là lần trước quay thì có nhiều người cũng thắc mắc là sao cái câu này nó không có hiểu nghĩa, tức là dạng như cái câu này nó đối lập với cái việc mà một cái ngày tươi đẹp ai cũng có thể là thấy được hay là tận hưởng được cái trọn vẹn niềm vui, nhưng anh chị thì không có cảm nhận được những như là những cái âm thanh của cuộc sống và muốn trò chuyện nhiều hơn với người ta thì nó hơi khó. Bây giờ thì Phú sẽ chỉ là một món từng món thôi ha. Chắc là bánh trứng cút luôn quá chị. Nhưng mà giờ chỉ là chị làm chị đang làm cái bánh trứng cút nướng nè. Cái gì cả nhà cho Phú thông cảm nha, tại lâu lâu mình cứ quên, mình cứ gọi á, theo cái thói quen. Ngon lắm. Những cái vật liệu anh chị sử dụng rất là kỹ càng. Đây nè cả nhà nhìn nè, chị làm ở trong đây. Bây giờ là chị có thêm một cái bếp ở đây nữa. Đây là những nguyên liệu mà chị làm bánh tráng nướng là xúc xích nè, phô mai con bò cười, khô bò, rồi cái khô này là coi như khô thanh cua nè, ruốc, hành. Ai không tới đây không ăn hành nhớ dặn ghi kỹ nha, để mất công chị lỡ làm lộn đó. Đó, phô mai trứng cút chị đập ra. Bên kia là anh đang làm cơm cháy. Rồi thì mình chia sẻ cho anh cho cả nhà ha. Thì anh đang làm cơm cháy, anh có tên là anh Sơn, anh Lê Trường Sơn. Còn chị anh Lê Trường Sơn, còn chị tên là Lê Mộng Thúy. Anh Sơn và chị Thúy. Hai anh chị là có hai người con là một trai một gái. Một bé trai thì 7 tuổi và một bé gái là khoảng 4 tuổi. Một bé học lớp 2, một bé là học lớp mẫu giáo. Thì tầm anh chị bán là đến 11 giờ là về rồi. Và phải ghi sao bây giờ ta. Bánh trứng cút nướng là nếu mà ăn thêm thì sẽ là cắt thêm nguyên liệu để riêng như vậy, chứ không phải là bỏ vào trong cái bánh trứng luôn. Lần này
quay lại thì chị có thêm cái loại nước sốt màu hồng hồng, chắc là pha từ mayonnaise và tương ớt. Cái sốt là giống như chị hỏi là mình có ăn ớt không, tương ớt không, chị sẽ cầm cái chai ra chị đưa cho mình. Đúng rồi. Đây là một cái phần cơm cháy kho quẹt mình rán nướng. Anh có một cái máy tính bấm giá tiền cho cả nhà. Đây là nếu mà chúng ta mua cơm cháy mang về, anh sẽ dùng một cái miếng giấy bạc, anh kéo, anh quấn lại, anh kẹp cái miếng bánh lại rồi bỏ vào bao. Trước là mình coi. Nhưng mà mình ăn tại chỗ rồi. Thì đây là hũ câu quẹt của anh chị nè cả nhà. Ớt nhìn rất là hấp dẫn luôn. Kế bên là tóp mỡ và tôm khô. Đây, đó, tóp mỡ và tôm khô đó cả nhà. Cái này là bánh trứng cút nướng chị làm cho mình luôn nè cả nhà. Là cái phần thập cẩm. Và sẽ có khô bò, xúc xích, nửa cây xúc xích. Cái này chắc là tương ớt với mayonnaise rồi. Dạ đó chị, nếu mà mọi người để ý thì khi mà chị làm á, nếu mà ai không ăn chị sẽ hỏi xem có ai có ăn ớt không, chị sẽ đưa chai tương ớt lên. Đây là xong một phần rồi. Đây là bánh tráng nướng của mình, thập cẩm. Chắc là trong lúc chị làm thì Phú sẽ chia sẻ thêm. Thì chị á, là ở Đồng Nai, anh á, thì ở Quảng Ngãi. Hai anh chị quen biết nhau. Đến nay là chung là bây giờ là vừa làm để lo cho hai bé. Và anh chị sống với nhau là được 15 năm rồi cả nhà ơi. Hiện nay anh chị ở phòng trọ. Lúc trước á, thì anh chị ở chỗ khác xa hơn. Hình như bây giờ để cho tiện việc buôn bán thì anh chị đã, mình cho luôn cái địa chỉ cho cả nhà nha. Là bây giờ anh chị là ở gần đây hơn. Là ở địa chỉ là số 90/1 Nguyễn Công Hoan, quận Phú Nhuận. Rồi. Đây ghi quá trời giấy tờ luôn nè, để chia sẻ cho cả nhà nè. Đó, bánh tráng. Cái mặt bằng này á, là chị Thúy và anh Sơn là mới thuê, nói chung là cách đây không lâu lắm. Thì ở đây chỉ cho anh chị bán từ 5 giờ. Và cái thuê mặt bằng ở đây là tới 2,5 triệu một tháng đó cả nhà. Còn cái phòng trọ anh chị đang ở là 4,5 triệu. Wow, nhìn ngon quá. Cả nhà nếu mà để ý thì chị làm xong đúng không? Nếu mà mang về là chị sẽ được đựng trong một cái túi giấy như vậy nè. Rất là lịch sự. Thường có những nơi khác họ sử dụng cái giấy báo. Thì có những cái mực thì nó cũng không tốt lắm. Ngon chưa kìa. Nhìn rất là ngon nha. Ai đã từng ăn bánh tráng nướng của chị thì chắc chắn sẽ không quên hương vị của chị đâu. Hấp dẫn lắm. Rồi, đây em cảm ơn chị. Đây. Rồi, bây giờ đây là cái phần cơm cháy của mình. Hôm nay mình ăn là ăn cơm cháy của thử xem như thế nào luôn. Khoảng bao nhiêu phút ta? Như nãy giờ Phú để ý là cái món này là anh làm khoảng 10 phút là sẽ xong một cái phần cơm cháy này. Đây là cái kho quẹt. Giờ chị bán 3 món luôn. Hồi trước bán có 1 món à. Không biết cái lượng, khi mà cái lượng khách đông thì anh chị xoay trở như thế nào. Chắc cũng phải mọi người tới thì chắc cũng phải từ từ tới lượt thôi. Đó, cái tóp mỡ nè.
Ở nhà nhìn cái cách anh làm anh xài lửa lớn và anh xay đều, rất là đều tay. Cái chiếc cơm cháy mà anh làm ra cái màu nó vàng đều, cháy đều lắm cả nhà. Nó mỏng dẹt. Chắc là một lát nữa mình sẽ chia sẻ thêm cái thông tin vì sao anh chị có thêm cái món này ha. Bây giờ mình cứ xem mình làm trước đi. Và giờ rất là nhiều thông tin. Mình nghĩ đó là cách thật sự là khi mà đến đây quay đó, nếu là mình nghĩ được cái cách vậy là thấy là nó vẹn toàn nhất cho cả nhà. Chứ nếu mà như lần cũ mình cầm cái điện thoại mình hỏi chị từng câu rồi chị bấm ra nữa thì rất là mất thời gian luôn. Rất may mắn là Phú đi ăn nhiều nơi thì nhiều chất bổ dưỡng nó cũng lên tới não, cho nên nghĩ ra một cái cách cũng khá là vậy. Đây xong rồi nè cả nhà. Ý hình như anh làm thiếu của mình rồi. Ý thì chỉ có đậu và bắp cải thôi cả nhà, không có những thứ cầu kỳ khác. Ăn có bắp cải là được rồi, mình sẽ ăn bắp cải. Quên tập 2 rồi. Không sao, gác đại lên vậy thì có rồi. Cái nhà thông cảm nha. Tại vì đông quá cho nên ảnh lộn quên một tí xíu. Có gì mà là do nãy giờ mình quay á, mình cũng hơi làm ảnh hoang mang. Rồi, em cảm ơn anh. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Bây giờ hiện tại là cái áo Phú ướt luôn rồi. Ngồi đây bây giờ là tại vì thực ra bây giờ đó, nói chung là cái không gian ở đây nó sẽ hơi hạn hẹp. Chỉ có một lúc sau mà về khoảng tầm 6 giờ tối á, 7 giờ thì cái không gian ở đây nó bắt đầu sẽ rộng hơn. Tại vì các công ty ở đây thì người ta sẽ trả thì cái bắt đầu chỗ phía trước nó trống thì anh chị có thể bày ra nhiều hơn. Cho nên cả nhà lưu ý nếu mà có đi giờ sớm hơn từ khoảng 5 giờ đến khoảng 6 giờ mấy 7 giờ á, thì cả nhà nên mua về. Nó sẽ tại vì ngoài đây nó sẽ không có diện tích nhiều. Rồi bây giờ mời cả nhà chúng ta xem lại menu của anh chị nha, rất là nhiều thứ luôn. Thì anh chị có tặng thêm một phần là bánh trứng cút nướng. Nói chung á là một cái phần thập cẩm như vậy là 30.000 nè cả nhà. Nếu mà ăn thêm phô mai thì tính tiền là 8.000. Bàn lan có bánh tráng nướng, cơm cháy. Cơm cháy này là 30.000. Cơm cháy gà bông. Rau luộc kêu thêm 10.000, chúng ta được một dĩa như vậy. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bữa ăn ngày hôm nay. Rồi, tới giờ rửa tay rồi. Hiện tại thì đang trong tới giai đoạn hơi căng thẳng, chúng ta phải rửa tay sạch sẽ trước khi ăn. Mình sẽ ăn bánh trứng cút nướng trước đi ha cả nhà. Cái góc này mình hơi khó quay. Đây để mình cầm lên hết cho. Mình cầm hết cho, bạn khó gì để mình lo cho. Phô mai ăn nha. Có một điều lưu ý thì coi như ở đây chỉ có đồ ăn thôi. Nước thì chắc là cả nhà phải kiếm ở cách đây 3 căn thì có bán trà sữa. Nếu mà một lát nữa tối hơn nữa thì chắc sẽ có nhiều xe hơn xuất hiện. Trời ơi. Mình thích ăn cái bánh trứng cút nướng. Còn bánh trứng cút đó nha. Bánh trứng cút. Cái món này nó dễ ăn. Còn cái này ai thích nhiều nhân hơn thì mình lấy nhiều nhân ha, còn không thì ăn đơn giản cũng được. Nhiều mức giá cho cả nhà lựa chọn lắm. Trời ơi, ngon, có phô mai à. Béo khô bò đỏ, ngọt cay cay, khô mực, cái ruốc á, cái ruốc ngon.
Rồi thêm miếng nữa chúng ta qua bánh tráng nha. Kéo cắt đây cả nhà ơi. Cầm nguyên cái thì ăn nhìn nó cũng hấp dẫn hơn nè. Lật bánh tráng trở mặt nhanh như người yêu cũ. Mình cắt ra cho dễ ăn. Đó, đây mình xem. Rồi, cả một thiên đường trong chiếc bánh tráng đầy đủ màu sắc. Vô cái nhà bạn Tuyệt vời chưa? Đây, ăn cái bự hay cái nhỏ? Ăn cái nhỏ để tăng cái bự. Ăn cái nhỏ tăng cái bự nha. Cái bánh tráng chị sử dụng á, hình như nãy mình để ý á, nó cũng là một cái loại bánh tráng đặc biệt. Nó không phải là cái bánh tráng trắng như cái loại mà chúng ta thường thấy. Nó có màu màu nâu, và khi nướng lên á, ăn cái phần vỏ ngoài rất là giòn. Nếu mà cả nhà lúc ăn nóng á, chiếc bánh này của chị làm rất là ngon luôn. Ở trong rất là nhiều tương ớt, mayonnaise, rồi nếu mà ăn cay thêm chúng ta xịt thêm tương ớt cắn vô, trời ơi, nước sốt béo béo thơm thơm, wow, quyện xúc xích, khô gà, thuốc, cả một thiên đường đang nhảy múa, cả một thế giới ẩm thực đang nhảy múa trong miệng mình. nghe nó điêu điêu ấy. Xạo các bạn ơi. Quá ngon. Điều đặc biệt điểm cộng của anh chị đây nữa là cả nhà tới đây ăn sẽ được cho khăn lạnh miễn phí luôn, mà lạnh nha chứ không phải khô luôn nha. Rồi đây khô quẹt nó nguội bớt rồi nè. Mình ăn thử nha. Trời ơi, phải những tín đồ tóp mỡ và tôm khô, trái ớt đỏ tươi, thảo lắm. Ăn chớ đi. Ăn không khô quẹt là một cái. Ủa có mua nước kìa, có nước kìa. Chị có bán nước nữa. Bây giờ chị có bán nước nữa. Có nước cả nhà. Chiều là có anh tới phụ anh. Sẽ có một anh đem nước tới đây. Hình như là theo như mình thấy là anh này cũng không có thể nói và cũng không có thể nghe. Hai anh này cũng giao tiếp bằng ấy. Rất là đậm đà luôn đó nha, không thua nhà hàng đâu. Ăn này trước đi. Ok. Đây. Đó. Cơm cô cháy chà bông. Mình nghĩ đó chắc là khỏi lấy chà bông đi, lại này mình lấy cho cả nhà thêm, chứ là chà bông nó đã mặn rồi, chấm thêm khô quẹt mặn, cho cái món này nó khác nước chợ dữ thần luôn rồi nha. Cái này chắc cho mấy ông nhậu á ăn hợp lý hơn. Trời, chị tặng thêm một thằng ghi ướt nha. Cả nhà nhìn cái chiếc bánh anh đổ, anh làm cháy nè, rất là đều, rất là đẹp, mỏng. Trời ơi, đây là một cái món phải nói là đặc sản của Việt Nam mình, rất là tuyệt vời. Mặc dù để nãy giờ nó không có bị cứng, nhai rất là giòn. Rất là dễ nhai luôn cả nhà, ngon lắm. Cái vị mặn và vị ngọt của cái khô quẹt chị làm á, nó vô cùng đậm đà và nó không có bị gắt. Chấm rau nha. Để mình nhai xong đó. Ăn quá. Ra 10.000 cũng nhiều lắm đó. Nó về đơn giản nè, mình cũng không thích thủ quai lắm. 10.000 thôi. Có nhiều chỗ như bán khoảng như vậy nè, 20.000. Nhưng cũng cháy ngon quá. Nó giòn đó, nó thơm. Và ở trong cái nếp á cả nhà,
Mình nhìn lại ha, cái gạo á nó vẫn còn ở đây, nó dẻo dẻo nè, cái phần bề mặt nó dẻo dẻo cho nên ăn cái cảm giác nó rất là dễ nhai, không có bị nhai mỏi miệng. Răng mình yếu đó nhưng mà mình thật sự mình nhai cái này anh làm nó mỏng lắm, ăn dễ được cùng. Đây. Nãy giờ mình chưa có chia sẻ là vì sao anh chị bán thêm món này ha. Mình chia sẻ nha, mình đã hỏi anh chị rồi. Cái này gọi là gì đâu quên nè, đậu que, đậu đũa. Cô hay bị lẫn lộn cái đậu que với đậu đũa. Cái này chắc đậu đũa. Đậu đũa nhai á, bùi bùi nó có chút ngọt ngọt, cải giò. Nên lúc mà mình chấm mình nhai á, trời nó túa nước ra. Ai mà từng ăn cái món này hiểu cái cảm giác mà khi mà nhai rau củ nó tứa nước ra rất là đã. Trời ơi, nước rau củ ngọt lắm. Ok, mình chia sẻ lại ha. Kho quạt và cơm cháy. Anh chị vì sao anh chị bán thêm là anh chị muốn cho cái tiệm mình đa dạng hơn, cho nên đã bán thêm cái món bánh trứng cút và cơm cháy. Thứ nhất là cái cơm cháy này anh chị là cho chị đề xướng nghĩ ra, và anh chị học ở trên Google, coi video ở trên Google để mà anh chị làm ra được những cái món này. Nói chung là tôi rất khâm phục cái nghị lực của hai anh chị. Anh chị cũng nghĩ đến được về cái việc xu thế khách hàng bây giờ là cần cái sự đa dạng hơn, anh chị đã nghĩ đến những cái món vậy. Có hai anh chị mà hai người thì không thể nói cũng không thể nghe, phải nuôi hai đứa con nữa. Rồi bây giờ chắc là xin phép cả nhà mình ăn nha. Rồi, ngày hôm nay là một ngày cũng nói chung là cũng khá là vất vả nhưng mà rất là vui vì chia sẻ được cái hoàn cảnh của anh chị để gửi đến cho cả nhà. Hy vọng là những cái thông tin mà mình truyền tải ra cho cả nhà nắm rõ được cái hoàn cảnh của anh chị. Thì ai ở gần đây thì hãy ghé ủng hộ anh chị thử cái cơm cháy khô quạt của anh chị nha, rất là ngon luôn, và bánh tráng nướng nữa. Ai thích ăn cái gì cứ ăn cái đó. Ở trên menu có rất là nhiều mức giá, từ giá rẻ nhất cho đến giá cao nhất là khoảng là 30.000 thôi. Và lưu ý giùm mình là cái bánh trứng cút và những cái bánh tráng nướng thập cẩm á, là bánh tráng là 25, thì nó cứ chung là cứ thêm phần phô mai là 8.000. Và trong riêng cái phần cơm cháy khô quạt, cơm cháy chà bông này 25-30.000 đã bao gồm có khô quạt nha cả nhà. Còn nếu chúng ta ăn thêm thì chúng ta sẽ thêm là cơm cháy là 15.000 và khô quạt là 10.000, rau luộc là 10.000. Rồi, cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp. Có bán nước. Có. Chị có bán nước và khăn lạnh miễn phí nha. Nhưng mà lúc sau thì chứ bây giờ thấy là hơi bị đông đấy.